Trước khi tôi đến đây đã có người biến mất, và cô ấy không kêu cứu. Tôi lạc vào bản làng giữa rừng sâu, không sóng, không đường ra, và trên bản đồ không có ngôi làng này. Họ đã ngồi đó từ trước khi tôi gõ cửa, như thể đã chờ tôi từ lâu. Không hỏi tên, không hỏi đi đâu về đâu, chỉ mở cửa và mỉm cười. Nhưng càng ở lại, tôi càng nhận ra một điều: không ai trong ngôi làng này lo lắng gì cả. Không ai hỏi, không ai ngăn, như thể mọi thứ đã được sắp xếp từ trước. Sương mù đặc quánh suốt ngày, và mùi nhang lúc nào cũng vậy. Không phải mùi cúng tổ tiên, mùi của cái gì đó đang được giữ lại. Rồi tôi để ý đến cô gái tên Hiền, nhưng ánh mắt cô không hiền chút nào. Đêm đó cô ghé sát tai tôi. Đừng ra ngoài, dù anh nghe thấy gì. Tôi hỏi tại sao. Cô không trả lời, chỉ kéo tay áo lên. Trên cổ tay cô vết cào, không phải từ bên ngoài, từ bên trong. Đêm đó tôi không ngủ. Tôi nghe thấy tiếng cào, không phải từ ngoài rừng, từ dưới sàn, ngay dưới chân tôi. Sáng hôm sau, tôi tìm đến căn nhà bỏ hoang sát mé rừng. Cửa không khóa, như thể không cần khóa nữa. Bên trong, quần áo đàn bà vẫn gấp ngay ngắn, đôi dép nhỏ đặt trước thềm, như người chủ vừa bước ra ngoài. Nhưng trên tường, vết cào dày đặc, hỗn loạn, từ ngang tầm vai xuống tới sàn, như ai đó bị kéo ngược ra. Tôi chạm tay vào và thấy những mảnh móng tay vẫn còn găm chặt trong thớ gỗ. Không ai bỏ đi tự nguyện từ căn phòng này. Nửa đêm, cả bản thắp đuốc, lặng im. Không ai nói, không ai khóc, tập trung trước nhà như một đám tang không có người khóc. Một người nói giọng bình thản đến lạnh người: đây là cách để cả bản được yên. Đã bao đời rồi như vậy. Tôi nhìn sang Hiền. Cô mặc áo đỏ, sợi chỉ trên cổ tay buộc lại chặt hơn. Gió nổi, bóng tối nuốt chửng cả bản. Hiền bị kéo đi, không kháng cự. Nhưng khi qua cửa, cô quay lại nhìn tôi. Không phải van xin, điềm tĩnh. Đừng chạm vào em. Cảnh báo tôi đừng chạm vào cô. Sáng hôm sau, trước cửa phòng tôi, một bộ hỷ phục đỏ, gấp ngay ngắn. Bên trong, một tấm ảnh cũ, ố vàng. Một người đàn ông mặc đúng bộ đồ này. Gương mặt trong ảnh giống hệt tôi. Tôi lật mặt sau, một dòng chữ mực đỏ còn ướt. Lần trước anh cũng không nhớ. Và nếu bạn đang xem video này, có thể bạn cũng đã được chọn rồi.